đó. Khi tìm được giáo viên thích hợp thì mình có thể nhấn vào nút 25 phút free này, rồi mình chọn ngày mình book lớp, chọn video rồi nhấn nút màu đỏ dưới cùng để xác nhận. Thông thường là mình sẽ đặt lớp trước vài ngày để mình có thể tự học trước qua video, và nếu điểm nào không biết thì mình mới hỏi giáo viên. Như vậy học mới nhanh, chứ học mà không động não thì sẽ không nhớ đâu. Ví dụ mình đặt video này rồi giáo viên xác nhận book lớp xong, mình có thể vào học. Và nếu muốn nhanh thì mình có thể nhắn tin cho giáo viên ở phần trang chủ profile của giáo viên. Nhưng các bạn lưu ý là các học ở đây chỉ xuất hiện trong vòng 1 tuần. Sau 1 tuần thì mình phải vào mục My Schedule để tìm kiếm ngày học hôm đó, và mình nhấn vào, mình sẽ thấy lớp học đó, và mình cũng sẽ vào bằng nút Spirit như cách vào hôm nay. Và ở đây, ở một schedule thì sẽ được lưu lại cho mình vĩnh viễn trong tài khoản luôn. Quá hay luôn đúng không? Giờ thì mình sẽ nhấn vào nút Spirit để mình vào tự học. Đây là bài học của mình hôm nay. Trong này thì mình tha hồ vậy luôn nhé. Mỗi từ ở đây thì mình đều có thể nhấp vào để mình tra nghĩa và phát âm ở đây. Từ nào cũng có hết. Ở đây thì mình sẽ có 2 thanh công cụ. Một là thanh ngang ở đây, một thanh dọc. Thông thường thì nó sẽ ẩn, mình có thể nhấn mở ra. Một thanh dọc. Thanh ngang chủ yếu là để điều chỉnh nội dung của bài học, còn thanh dọc ở đây thì là điều chỉnh nội dung của từng câu. Và các bạn nhớ rằng giáo viên cũng có thể vào đây và thấy được những nội dung này. Do đó khi học, nếu mà có điểm nào mình không rõ, mình cứ lưu lại ở đây và giáo viên vào sẽ thấy và tập trung vào những cái điểm mà mình không có rõ để họ giải thích cho mình. Đầu tiên, nút thứ nhất là mình sẽ chỉnh sửa cái tiêu đề ở đây. Rồi nút thứ hai là mình thêm một câu, tức là thêm một câu như vậy. Bây giờ mình nhấn thêm một câu. Mình chọn ngôn ngữ ha. Ví dụ là mình chọn là homework. Rồi mình tạo cái tiêu đề, nội dung vừa mới tạo sẽ nằm ở bên dưới. Sau đó thì mình nhập nội dung ở đây, mình click vào nhập trực tiếp. Nội dung ở đây mình thêm có thể là dùng để thêm ngữ pháp, từ mới, hay là làm bài tập, hay câu hỏi của giáo viên, vân vân. Tất cả nội dung mình đều có thể thêm xuống phần bên dưới ở đây. Nút thứ ba là để thêm từ mới, giống như những từ đây mình thấy từ nào không biết mình có thể thêm vào đây, và khi thêm từ mới ở đây thì cũng sẽ nằm ở dưới cùng. Đây mình sẽ nhấn vào đây để mình xem ngữ nghĩa, click vào đây để nghe tiếng, và nếu muốn ghi chú thì mình sẽ nhấn vào note ở đây. Mình nhập nội dung. Ở đây thì một lần mình chỉ thêm được một từ, còn nếu như muốn thêm một lần nhiều từ, ta sử dụng add content. Và ở đây cũng giống như ở đây mình đã tạo, nhưng ở đây thì lại không có cái file ghi âm cho từng từ riêng biệt. Nút thứ tư là mình nhấn vào để xem video, mình xem được toàn bộ video luôn. Nút thứ năm là dùng để luyện nghe. Ở đây là mình sẽ có 4 cấp độ nghe. Sau đó mình sẽ nghe và mình chép lại cái câu ở đây, và nếu câu đó mình không cần, mình có thể bấm next qua. Nhập xong mình nhấn gỡ ở đây thì nó sẽ cho chấm điểm cho mình, AI sẽ chấm điểm cho mình. Và xong câu này thì mình nhấn sang câu khác để mình cứ làm tiếp. Ở đây sẽ cho mình thử thách nguyên cả một bài luôn. Đến nút thứ 6, ở đây phần thử thách luyện nói. Nút này là nghe tốc độ bình thường, ở đây là nghe tốc độ chậm. Đây là mình sẽ qua câu khác. Khi luyện nói thì nhấn nút này, AI sẽ chấm điểm, nếu đúng là sẽ được 100 điểm. Và bây giờ đã đúng hết rồi, mình qua câu tiếp. Là bây giờ mình đến thanh công cụ dọc. Thanh công cụ dọc, nút đầu tiên là mình sẽ chỉnh sửa để chỉnh sửa nội dung câu, giống như mình chỉnh sửa trực tiếp ở đây. Nút thứ hai là mình sẽ ép hình vào đây. Khi mình học mình cảm thấy mình cần hình ảnh, một cấu trúc ngữ pháp, hay là một hình để diễn giải cho mình dễ nhớ, mình ép hình vào đây và nhấn vào mở để xem lại. Nút thứ ba là nút ghi âm, sau đó mình sẽ ghi âm. Bắt đầu mình update, nếu mình cảm thấy không tốt thì mình hủy. Khi tạo xong file ghi âm thì sẽ nằm ở dưới đây, còn giọng của video. Còn nếu khi mà giáo viên của mình có ghi âm thì nó sẽ nằm ở dưới đây. Nút thứ tư là nút place on video, tức là câu này sẽ được lặp lại ở đoạn nào trong video. Khi chúng ta xem đến đoạn nào không hiểu nghĩa thì mình có thể click vào đó để chúng ta xem, và mình sẽ dễ hiểu được ý nghĩa, tình huống của câu đó hơn. Giờ nút kế tiếp là nút thử thách để mình rèn luyện nói cái câu này. Ở đây nó sẽ khác với cái nút ở bên trên. Nút bên trên là mình sẽ luyện cho toàn cả một bài luôn, nó sẽ cứ thay đổi. Còn nút này là chỉ để luyện cho câu này thôi. Nói tóm lại, cách học của mình là mình sẽ chọn một video trước, sau đó mình sẽ book lớp để tự học, tự mày mò và ghi lại những thắc mắc trong cái hệ thống đó. Khi đó thì mình sẽ nhắn tin giáo viên để giáo viên có thể chuẩn bị để chỉnh sửa những cái lỗi mà mình mắc phải. Khi vào lớp học chỗ nào không hiểu mình cứ thắc mắc và trao đổi với giáo viên trực tiếp. Như vậy thì mình sẽ nhớ được rất là tốt. Và khi học bằng cách này mình nhớ được nội dung đến 70 đến 80% luôn. Và mỗi ngày mình chỉ cần dành 30 phút đến 1 tiếng. Mình học liên tục trong 1 tháng thì bảo đảm sẽ tiến bộ như siêu nhân luôn.